Thật xin. Rồi được rồi, được rồi, xích ra. Rồi đây. Châu lên bà. Đảo quá. Đảo quá. Đấy, con mời cô chú và tất cả mọi người cùng ăn sữa chua. Quả Việt quất. Bạn chim cắn cụt ăn ngấu nghiến quả Việt quất ngon lành. Kết quả là sau khi ăn quả Việt quất xong thì có người đã thành màu xanh lam mất rồi. Như vậy các bạn thú trắng đã biến thành các màu khác nhau. Màu nào trông cùng đẹp nhỉ? Quả Việt quất. Giỏi. Cùng bắc vóng trên rừng Trường Sơn, hai đứa ở hai đâu xa thầm. Ơi, bản chân. Đường xa thầm mùa này đẹp lắm. Trường Sơn đông nhớ Trường Sơn đây. Ở đây. Nhanh đây. Đúng rồi. Đúng rồi. Ngồi xuống. Trường Sơn tay em đi. Thôi. Thôi.